một mùa thu cũ một lòng đau. Ba năm ví biết anh còn nhớ, em đã cầm lời có nói đâu. Đã lỡ thôi rồi chuyện biệt khơi càng thấy lụy từng khi, trách ai mang cánh ti hôn ấy mà viết tình em được ích gì. Chỉ có ba người đã đọc riêng bài thơ đan áo của chồng em, bài thơ đan áo nay giao bán cho khắp người đời thóc mạch xem. Là giết đời nhau đây dần anh em viết dòng dư lệ là chút dư hương điều cuối cùng. Từ đây anh hãy bán thơ anh, còn để yên tôi với một những cánh hoa lòng hư đã ghét thì đem mà đổi lấy hư vinh. Ngang trái đời hoa đã úa rồi, từng mùa gió lạnh sắc hương rơi buồn nghiêm thờ thần hồn eo hẹp đi nhớ người không muốn nhớ lời. Tôi oán hờn anh mỗi phút giây, run sợ viết bởi rồi đây nếu không yên được thì tôi chết. Đêm hỏi làm sao tôi thế này, năm lại năm qua cứ muốn yên mà phương ngoài gió chẳng làm quên. Và người vỡ lỡ duyên thầm kín lại chính là anh của trời. Dần anh không nỡ nhớ không thôi, mưa buồn mưa hắt trong lòng ướt, sợ quá đi anh có một nhà.